Tao để trong nó trong kênh nhỉ. Bấm đi. Bấm xem lên đó. Bấm xem này. Mình sẽ là hành khách ngồi tù ghế 32. Đấy là một cái 13 rồi. Mình sẽ ngồi đi như thế này. Để ngồi ở đây xem thì nó như thế nào. Đầu tiên mình trải nghiệm phía sau này. Hai cái rồi. Chồng ở dưới đi lên nha. Đang ngồi hết rồi bắt đầu nấu. Không đeo tiếng thôi. Design features harmonious colors inspired by huge, elegant, and completely interior space. A luxury and relaxing environment, turning your journey into a truly inspiring look closer to the beauty of central Vietnam and delivering a trip. Đúng là bút bét lắm. Trên tàu chúng tôi, a community car located in the middle of the community to make the most of this experience. Có một cái toa di sản nữa. Có một cái toa chơi nhạc ở đúng không, em đi cùng. Bánh lẩu, bánh nậm mà. Bánh nầm đúng không? Dạ, bánh nậm. À. Bên đây là nậm, bên đây là lòng mà. Một bên 1 huyện, một bên 150, một 120. Có tàu này là có tàu cộng đồng nhá. Kết nối di sản miền Trung, thành phố Đà Nẵng và thành phố Huế. Thay mặt cho bạn bè của mình và cũng để lưu lại những kỷ niệm trong chuyến hành trình hôm nay, một lần nữa xin được chân thành cảm ơn quý vị đã đến với chương biển rộng đất trời chỉ có ta, thì dòng ngân hà biển cũng qua, biển không biên giới như tình anh với em, hơn cả những vì sao đêm anh cát trắng sông hòa nhị bãi em, không còn những chiều bâng khuâng. Chọn đèo Hải Vân trên tuyến đường sắt Bắc Nam của đường sắt Việt Nam
vinh dự dẫn đầu trong 8 tuyến đường sắt. Chị kiểm tra. Ok, cảm ơn em. Nó vẫn sáng quá nhỉ. Nghe tim nhịp phù vào, đời ra dân vùng về, mà lòng vui như trẻ thơ nhận đường quà. Hát là tông mà nó. Chuyến tàu đi qua thật nhanh, bàn chân chẳng giữ kịp nữa. Qua vạn cốt đường, vì dường như vẫn còn muôn ngàn nhớ thương, ngàn vẫn vương. Oh my god. Nó đó, chính nó đó. Đẹp quá à. Đây là đâu? Xây vẫn chưa được là hai lần thế. Ra mày vừa quay ra ngoài biển đi. Nó mới ngắm say cứ ngân nga bài ca thì mây đầy em và anh ngắt ngay. đặc sản Huế Long Quang này. Trời ơi, chỗ đó lặn chắc đã lắm luôn á, nước nó xanh, trời ơi, chỗ đó lặn chắc ốc không luôn á. Đã. Đúng rồi. Với lại không có đường xuống á, phải đi cano qua.
Cứ gần nhau lời cái yêu đây này em và anh ngất ngây. Quay cái gì vậy? Quay người ta đang bơi giờ thấy không? À. Tắm tiền. Hay vậy? Sao mà mấy ông đó? Sao mấy anh đó đi xuống đó? Vẫn bận cả cờ. Chứ ai đâu ở đây này bà nội. Wow. Trời, chỗ này mà tắm lặn đã lắm luôn á. Nó trong queo à. Ê, người ta đi cầu. Trời ông mới chiêu rồi. Tôi chưa có đã đi chơi. Kìa, cái chỗ này nè. Oh my god luôn á. Trời, cái nước nó trong, nó đã vậy đâu luôn á. Gần 4 giờ luôn. Ý là gần 4 giờ. Wow, đẹp quá. Wow. Trời, nhìn cái nước đã quá, muốn công tắm. Cái tàu này đi là phải nhìn xuống sát vách này mới là đẹp nhất. Nắng quá, 4 giờ mà còn nắng điên luôn. Bây giờ anh quay, đưa cái điện thoại cho anh quay cho ba. Cầu qua đoàn quốc lộ của Thao Cù á. Đang đến tận Huế rồi. Chụp giùm ấy Tuyền. Đấy, Nhật chụp giùm ba đứa mình tắm ơi. Dạ mời cả nhà mình qua tâm công nghe biểu diễn âm nhạc có nhóm Huế mới lên hát nhạc Huế. À, có nhớ hát kiểu là gõ cái chuông đúng không? Đi. Đi coi. Thế đợt trước có đi cái đấy ở trên thuyền ở trên sông Hương. Chắc là kiểu đấy. Kim Tiền là những đồng tiền vàng nổi lên một thời thịnh vượng, sông Phong là ngọn gió
Tiếng của riêng Ý em. là thấy mọi người nhiều là biết chưa tới Huế rồi. Trời ơi, phước dày. Trời, con người của mình sống với nhau một tình thương không lẽ em tính thoáng vậy? Sao tụi mình tính có Đúng rồi, anh mượn chỗ này tính tiền thêm anh không? đúng rồi, vậy là 2 triệu nữa là 5 triệu đúng này. Trời ơi, ngồi À không, 1,5 triệu thôi, mình mua vé là 520.000, 3 ghế là hơn 2 ghế thôi là 1 triệu 040.000. quỳ không đó ba. Chứ biết sao, đúng rồi, cái view quan trọng là cái view đó. Sao lại chuyện này lương 520? Gì nữa nè. Ủa bà còn đủ lượng mà quay hả? Có nhận video nữa không? What? Rồi sao nữa vậy? Kết hợp luôn tỉnh châu Âu. Đây cái thang với anh là Tây Tây Nga xung quanh đấy chứ. Tỉnh châu Âu. Mình người ta biết mà. Coi thường là có 280. Đặt bộ đôi. Cả quá à. Thì nó là lúc váy thì nó sẽ đi. Thế xuống luôn này. Wow. Cà phê